Hello, cô chào các bạn nhỏ nha. Welcome you back to my English channel. Chào mừng các bạn quay trở lại lớp học của cô. Now, I'm gonna help you to review your previous lesson. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nội dung bài trước nhé. Now, you need to family, family, family. Look, listen and repeat. Chúng ta sẽ cùng nhau nghe, nhìn, nghe và nhắc lại. Các em nghe và nhắc lại theo cô ạ. Family, family, family. Grandmother, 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 grandfather, grandfather, grandfather. Mother, mother, mother. Father, father, father. Brother, brother, brother. Nào chúng mình cùng tiếp nhá. Sister, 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 sister. Now let's listen and repeat again. Các bạn nghe và nhắc lại. Family, grandmother, grandfather, mother, father, brother, brother, sister, sister, sister. Chúng ta có mẫu câu. Khi cô giáo muốn biết đây là ai ạ, cô giáo đặt câu hỏi Who is this? Who is this? This is my mother. Đây là mẹ của tớ. This is my mother. This is my family. This is my grandfather. This is my sister. This is my sister. Các bạn sẽ đặt câu cho cô giáo nhé. Chúng ta sẽ thay từ mother bằng những cái từ chỉ tên các thành viên gia đình của mình. Được chưa ạ? Ví dụ ở đây ạ, cô giáo có thể giới thiệu This is my father. This is my brother. Ok? Được chưa ạ? Rồi chúng ta chuyển sang phần phonics ạ. Hôm trước chúng ta có học 4 letter, đó là 4 letters, đó là letter A, letter B, letter C và letter D. Bây giờ cô giáo sẽ giúp các bạn ôn tập lại nhé. Cô giáo nói letter, các bạn nói A. Cô giáo nói sound, các bạn nói A nha. Letter A, sound A, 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 ant. I can see an ant. A, A, ant. I can see an ant. A, A, A. Đấy. Chúng ta sẽ thay từ ant bằng từ apple nha các bạn nha. Letter B, sound B. Letter B, sound B. Chúng ta có chữ cái B. Letter B đúng không ạ? Âm thì chúng ta sẽ đọc âm B. B, B, boy. I can see a boy. B, B, boy. I can see a boy. B, B, B. Chúng ta có letter C là sound K. Letter C, sound K. Cap. This is my cap. K, k, cap. This is my cap. K, k, k. Okay? This is my cap. K, k, cap. This is my cap. K, k, k. Chúng ta có letter D, sound D. Letter D, sound D. D, D, door. D, D, door. This is a door. D, D, door. This is a door. D, D, D. Em lắng nghe video lại và chúng ta sẽ luyện tập luyện đọc cho cô giáo nhé, gửi bài cho cô giáo nhé. Goodbye.